Quy trình sản xuất khay nhôm tại nhà máy. Quá trình sản xuất khay nhôm bắt đầu với việc lựa chọn nhôm nguyên chất từ các cuộn lớn, đảm bảo đạt tiêu chuẩn an toàn thực phẩm. Các cuộn nhôm được cắt thành tấm, sau đó đưa vào hệ thống dập khuôn áp lực cao để tạo hình khay theo kích thước và kiểu dáng mong muốn. Sau khi được định hình, khay nhôm sẽ trải qua quy trình cắt mép, tạo gân nhằm tăng độ cứng, giúp sản phẩm chắc chắn và chịu lực tốt hơn. Lớp bề mặt của khay cũng được xử lý để hạn chế bám dính thực phẩm khi sử dụng. Tiếp theo, khay được đưa vào giai đoạn kiểm tra chất lượng với sự kết hợp giữa máy quét tự động và kiểm tra thủ công. Tại đây, các sản phẩm có lỗi về hình dạng, kích thước hoặc độ dày không đạt chuẩn sẽ bị loại bỏ. Cuối cùng, từng lô hàng sẽ trải qua bước kiểm định lần cuối, sau đó được dán tem chứng nhận chất lượng trước khi xuất xưởng, sẵn sàng phân phối đến khách hàng. Toàn bộ quy trình được thực hiện với hệ thống tự động hóa hiện đại, giúp tối ưu hiệu suất sản xuất và đảm bảo chất lượng đồng nhất cho mỗi sản phẩm.